Tiểu Lộc, anh xin em. Lần này thôi, em có thể. Sau này chuyện của em anh tuyệt đối không can thiệp nữa. Sẽ không bao giờ xen vào sự nghiệp của em nữa. Anh xin em, lần này em ở lại được không? Chỉ một lần này thôi, lần cuối cùng. Anh cầu xin em, anh đừng giở cái trò này ra nữa. Không phải anh giở trò, anh thật sự rất muốn em ở lại. Em đã hơn 20 tuổi rồi. Em đã 25 tuổi rồi. Anh còn muốn em đợi đến bao giờ nữa? Đợi đến khi em 40 tuổi, 50 tuổi, rồi mới ra ngoài phấn đấu sao? Nhưng mà lần này quan trọng lắm. Em định đi Hàn Quốc 1 năm. Lần này quan trọng lắm. Nhưng mà em đã. Chỉ lần cuối này thôi. Em ở lại đi. Chỉ lần cuối này thôi. Cặp đôi trẻ yêu nhau 4 năm. Cùng nhau đi từ sân trường ra ngoài xã hội. Tình yêu ngọt ngào của hai người khiến người khác phải ghen tị. Tưởng chừng sắp bước vào lễ đường hôn nhân, thì vị hôn thê đột nhiên đề nghị muốn sang Hàn Quốc học 1 năm, lùi ngày cưới lại. Điều này khiến người chồng chưa cưới đang chìm đắm trong hạnh phúc lập tức rơi xuống vực sâu. Vì chuyện này, hai người bất đồng quan điểm và không ngừng cãi vã. Tôi hy vọng bạn gái tôi có thể ở lại. Em bệnh thật rồi, anh có thể nói chuyện đàng hoàng được không? Anh phải nói chuyện đàng hoàng với em thế nào đây? Ta nói với anh bao nhiêu lần rồi, nhất định phải đi Hàn Quốc. Em đã giải thích cho anh bao nhiêu lần rồi. Em giải thích bao nhiêu lần, anh có nghe lọt tai được không? Không phải là anh không nghe lọt tai, mà là những lời em nói quá vô lý. Em có biết không, là vì anh chưa bao giờ. Sắp cưới đến nơi rồi, em lại đòi đi Hàn Quốc. Em nghe xem chuyện này có hợp lý không? Em đi Hàn Quốc, tại sao lại không hợp lý? Chúng ta sắp kết hôn rồi, đã đính hôn rồi. Chúng ta có thể cưới vào năm sau, không được sao? Năm sau cưới không được à? Năm sau nữa cưới không được à? Đừng có cưới vào ngày mai, cưới ngày mốt hay ngày kia à? Chúng tôi đã chuẩn bị ngày mồng 10 tháng 10 sẽ đi đăng ký kết hôn. Sau đó vào mùa đông năm nay sẽ tổ chức hôn lễ. Mọi thứ vốn dĩ đã được bàn bạc xong xuôi. Vài tháng trước, cô ấy đột nhiên nói với tôi là muốn đi Hàn Quốc, muốn đi học, muốn đi khởi nghiệp. Tôi thực sự không thể hiểu nổi. Thư Phạm nói với người dẫn chương trình, anh và bạn gái Tiểu Lộc đã yêu nhau 4 năm. Hai người đi từ sân trường đến bây giờ, tình cảm vẫn luôn rất tốt đẹp. Hơn nữa, công việc của cả hai cũng đã ổn định, nên đã bàn bạc chuẩn bị tổ chức đám cưới. Thế nhưng chỉ vài tháng trước, bạn gái đột nhiên đề nghị với anh là muốn sang Hàn Quốc học tập và khởi nghiệp. Điều này khiến anh hoàn toàn không thể chấp nhận được. Mấy tháng nay, anh đã luôn khuyên bạn gái ở lại, nhưng bạn gái vẫn không hề lay chuyển. Thực sự không còn cách nào khác, anh mới phải nhờ đến chương trình. Nghe những lời của bạn trai, Tiểu Lộc lập tức không vui. Cô cho biết mình không phải không muốn kết hôn với bạn trai, chỉ là muốn sau khi học xong trở về rồi mới cưới. Bây giờ cô chỉ định đi 1 năm thôi, mà bạn trai đã phản ứng mạnh như vậy. Điều này cũng khiến cô không thể hiểu nổi. Hai bên lời qua tiếng lại, chỉ một câu không hợp là lại cãi nhau. Vậy rốt cuộc Tiểu Lộc muốn sang Hàn Quốc để làm gì? Em muốn đến Hàn Quốc học tập. Em muốn đến Hàn Quốc vì tương lai của mình, để nắm bắt một cơ hội. Em là người làm trong ngành thời trang. Năm ngoái em có cùng bạn thân của em sang đó xem thử. Hiện tại bạn ấy đang làm trong ngành thời trang ở bên đó. Và em phát hiện, thật ra mà nói, em không cho rằng thành phố của chúng ta không tốt. Nơi đây cũng rất tốt, nhưng có lẽ so với nước ngoài, có nhiều thứ hơn để chúng ta học hỏi. Bởi vì em vẫn luôn có hứng thú với ngành thời trang. Sau khi đến đó, em thấy bạn thân của em hiện tại phát triển cũng thật sự rất tốt. Em đã nảy ra ý định này. Hơn nữa, bạn ấy đã tìm hiểu rất kỹ ở bên đó rồi. Em nghĩ nếu em sang đó, có lẽ mọi việc cũng sẽ tương đối thuận lợi hơn. Nên em muốn đi thử một lần. Tiểu Lộc nói với người dẫn chương trình, cô làm công việc liên quan đến thời trang. Năm ngoái, sau khi cùng bạn thân đến Hàn Quốc, cô đã phát hiện ra cơ hội kinh doanh mới ở đó. Điều này khiến cả hai đều rất phấn khởi. Sau đó, người bạn thân đã đi trước một bước, sang đó để tìm hiểu tình hình. Hiện tại, người bạn thân đã có chỗ đứng vững chắc ở bên đó. Bản thân cô không thể chần chừ thêm nữa, bởi cô biết rõ cơ hội sẽ không chờ đợi ai. Vì ước mơ, cô phải nỗ lực một phen. Thế nhưng bạn trai hết lần này đến lần khác ngăn cản mình. Điều này cũng khiến cô rất bực bội. Cô đâu phải muốn hủy hôn. Cô không hiểu rốt cuộc bạn trai đang lo lắng điều gì. Vậy tại sao lại đột ngột muốn đi vậy? Không thể muộn hơn một chút sao? Chẳng phải sắp cưới rồi sao? Hai đứa em là tự bàn với nhau, nói là dự định cuối năm này sẽ kết hôn. Nhưng thật ra mà nói, em nghĩ là em không biết anh có hiểu được không? Chuyện yêu đương thế này, em nghĩ chuyện này lùi lại 1 năm. Em thấy cũng được mà, đúng không? Là hai người bàn với nhau. Trước đây em không có ý định đi nước ngoài. Bây giờ em cảm thấy đi nước ngoài đối với em là một cơ hội. Em muốn đi nước ngoài. Em đã trao đổi với anh ấy rồi. Em không hề không muốn kết hôn với anh, đúng không? Em đã nói anh cho em 1 năm. Em trở về chúng ta vẫn sẽ hạnh phúc bên nhau, không được sao? Năm nay công ty cũng vừa nói với em, hỏi em có muốn cùng chúng tôi ra ngoài học tập không?
Công ty đã bằng lòng trao cơ hội này cho em cũng muốn nắm bắt lấy nó. Nếu như 1 năm ở nước ngoài này thuận lợi, em nghĩ sau này cuộc sống của hai chúng ta sẽ được nâng lên một tầm cao mới. Công ty cho em đi học, hơn nữa bạn thân của em cũng ở đó. Em nghĩ đây là một lựa chọn rất tốt. Đầu năm nay bạn đến chỗ cô bạn thân, cảm thấy ngành nghề của cô ấy khá tốt. Sau khi về thì công ty của bạn lại cử bạn đi Hàn Quốc học tập. Đúng vậy, thế là bạn có thể nhân chuyến công ty cử đi học ở Hàn Quốc, đồng thời có thêm nhiều trao đổi với bạn thân về lĩnh vực thời trang ở bên đó. Vâng, vì vậy bạn cảm thấy chuyện này rất đáng để đi. Đúng vậy, em rất muốn đi. Tiểu Lộc nói với người dẫn chương trình. Đám cưới của họ đều là do hai người tự bàn bạc, chứ chưa hề có thủ tục chính thức nào. Gia đình hai bên thậm chí còn chưa gặp mặt, cũng chỉ là biết có chuyện như vậy mà thôi. Cho nên việc lùi lại 1 năm hoàn toàn không có vấn đề gì. Vậy mà bây giờ bạn trai lại cứ dùng chuyện hôn ước để trói buộc cô. Điều này khiến cô cảm thấy rất khó chịu. Theo quan điểm của Tiểu Lộc, làm việc gì cũng cần có thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Nếu cô đợi đến sau khi kết hôn với bạn trai rồi mới đi, lúc đó có lẽ mọi chuyện đã khác rồi. Hơn nữa, công ty cũng vừa có ý định cử cô sang Hàn Quốc công tác. Đối với cô, đây quả là một mũi tên trúng hai đích. Nhưng cô không ngờ bạn trai không những không vui cho cô, mà còn liên tục dập tắt ý định của cô. Trong mắt cô, bạn trai thật ích kỷ, chỉ biết nghĩ cho bản thân mình. 1 năm em ở Hàn Quốc, biến số sẽ lớn thế nào? Em có thể sẽ quen người mới ở đó, có vòng quan hệ mới, có mọi thứ đều mới. Em sẽ quen biết nhiều người, nhưng chuyện em kết hôn với anh là chuyện kết hôn với anh. Anh không tự tin vào bản thân mình đến thế sao? Đây không phải là anh không tự tin vào bản thân, mà là chúng ta đã có hôn ước rồi. Em lại sắp đi. Đây không phải là anh không tự tin vào bản thân, mà là em quá không đáng tin. Vậy để em hỏi anh thế này, hai người yêu nhau nếu muốn chia tay thì có chia tay được không? Có thể chia tay. Tiểu Lộc, lời này không thể nói bừa được. Tôi biết đây là lời bạn nói lúc nóng giận, nhưng lời này không thể nói được. Theo quan điểm của Thư Phàm, nếu bạn gái đến Hàn Quốc, hai người sẽ phải yêu xa trong một thời gian dài. Anh hoàn toàn không thể tưởng tượng tương lai sẽ ra sao. Mặc dù anh tin chắc mình sẽ không thay lòng, nhưng đối mặt với bao nhiêu cám dỗ bên ngoài, anh không chắc bạn gái có thể giống như mình hay không. Chính sự không chắc chắn này khiến anh không có một chút cảm giác an toàn nào. Vì vậy, anh mới trăm phương ngàn kế ngăn cản bạn gái đi nước ngoài. Nghe những lời của bạn trai, Tiểu Lộc cũng tức giận đến mức hận rèn sắt không thành thép. Cô chất vấn tại sao bạn trai lại thiếu tự tin như vậy, không có một chút tin tưởng nào vào cô. Chẳng lẽ 4 năm tình cảm đều đổ sông đổ bể sao? Cuối cùng, cô còn tức giận nói ra những lời làm tổn thương người khác. Người dẫn chương trình thấy vậy vội vàng đứng ra hòa giải. Khi đang nóng giận, tuyệt đối đừng nói năng lung tung, bởi lời đã nói ra như bát nước hất đi, muốn thu lại cũng không được nữa. Vì vậy, đừng nói những lời hại người hại mình. Thấy thái độ kiên quyết của bạn gái, Thư Phàm cuối cùng cũng nói ra nguyên nhân lo lắng của mình. Cô bạn thân của cô ấy ở Hàn Quốc, cũng làm về thời trang. Cô ấy vốn là bạn gái của bạn cùng phòng tôi, bây giờ cũng ở Hàn Quốc và đã quen một người Hàn Quốc. Ồ, có vết xe đổ phía trước. Đúng vậy, bạn sợ cô ấy sẽ bị cám dỗ ở bên đó. Đúng, Thư Phàm nói với người dẫn chương trình. Người bạn thân mà bạn gái anh nhắc đến chính là bạn gái của bạn cùng phòng thời đại học của anh. Khi đó họ cũng rất yêu thương nhau, vô cùng ngọt ngào. Sau khi bạn thân của bạn gái anh sang Hàn Quốc, không lâu sau đã chia tay với người bạn cùng phòng và rất nhanh chóng đã tìm được bạn trai mới ở Hàn Quốc. Vì chuyện này, người bạn cùng phòng đã đau khổ và suy sụp một thời gian dài. Chính anh là người đã luôn ở bên cạnh an ủi bạn mình. Thế nên sau chuyện đó, bản thân anh cũng một lần bị rắn cắn, 10 năm sợ dây thừng. Anh kiên quyết không đồng ý cho bạn gái đi nước ngoài. Còn theo quan điểm của Tiểu Lộc, những gì bạn trai nói hoàn toàn là hai chuyện khác nhau. Bạn thân của cô và bạn trai cũ, tình cảm đã rạn nứt từ trước khi đi nước ngoài rồi. Sau này, bạn thân cô cũng là sau khi chia tay mới tìm bạn trai mới. Vì vậy, cô không thấy có vấn đề gì cả. Ngược lại, là do bạn trai luôn lo bỏ trắng răng, chuyện gì cũng nghĩ theo hướng tồi tệ nhất. Cô còn thấy bạn trai không chỉ không tự tin, mà tư tưởng cũng có chút vấn đề. Vì anh ấy mà cô đã mất 2 công việc. Công việc của em. Công việc đầu tiên, em nghỉ việc là vì sao? Có phải vì anh cảm thấy em ngày nào cũng ra ngoài phô trương, tiếp xúc với người khác quá nhiều không? Được thôi, em tôn trọng anh. Em cảm thấy bạn trai không vui vì công việc của mình, em có thể từ bỏ. Công việc thứ hai là do bố mẹ anh tìm cho em, đúng không? Anh thấy bố mẹ tìm cho em thì yên tâm, chuyện gì cũng nghe lời bố mẹ. Được thôi, em đi làm. Làm xong thì sao? Anh vẫn cảm thấy không yên tâm. Vậy em phải ở nhà suốt ngày, ở bên cạnh anh mới thấy yên tâm sao? Công việc đầu tiên của em là gì? Em ngày nào cũng đi tiếp những khách hàng, những lãnh đạo đó. Em ngày nào cũng ở cùng họ. Anh nói cho em biết, anh đã gặp họ rồi. Đàn ông hiểu rõ đàn ông nhất. Ánh mắt họ nhìn em không đúng đắn chút nào. Ánh mắt họ nhìn em thì có liên quan gì đến em? Ngành bán hàng, nhân viên bán hàng nào mà không ra ngoài tiếp khách? Em có làm chuyện gì có lỗi với anh không? Những việc nào không phải là việc thuộc phận sự trong công việc?
Vậy em có thể hiểu được tâm trạng của anh đối với em không? Tiểu Lộc nói với người dẫn chương trình. Trước khi làm trong ngành thời trang, cô đã có 2 công việc khác, nhưng đều là do sự nghi ngờ của bạn trai. Cô đã buộc phải nghỉ việc. Bây giờ, cô đã khó khăn lắm mới có chỗ đứng trong ngành thời trang. Muốn tìm kiếm sự phát triển lớn hơn, nhưng bạn trai vẫn muốn ngăn cản mình. Điều này thật quá đáng. Tuy nhiên, theo quan điểm của Thư Phàm, anh cảm thấy tất cả những gì mình làm đều là vì tốt cho bạn gái. Anh cho rằng bạn gái nên tìm một công việc sạch sẽ, chứ không phải suốt ngày bị một đám đàn ông có ý đồ xấu vây quanh. Tiểu Lộc cho biết, không phải cô chưa từng cố gắng thấu hiểu tâm trạng của bạn trai. Về việc này, cô cũng đã từng thỏa hiệp, chấp nhận công việc do bố mẹ bạn trai giới thiệu. Tuy nhiên, bạn trai vẫn không hài lòng, sau đó lại ép cô nghỉ việc. Bố mẹ tôi đã giúp cô ấy tìm công việc đó. Thật sự tôi không biết tính chất công việc là gì. Tôi vốn muốn cô ấy tránh xa những gã đàn ông già nua, nhơn nhợt đó. Không ngờ cô ấy lại đi làm thư ký cho sếp của công ty. Thì ra trong mắt anh, lãnh đạo của em là những gã đàn ông già nua, nhơn nhợt sao? Ánh mắt ông ta nhìn em, bộ râu lôi thôi đó, anh biết ngay là ông ta không đứng đắn. Anh nói người khác thế nào không liên quan đến em, nhưng em có làm gì quá đáng với anh không? Không có đúng không? Anh có thể nói ra một điều gì không? Nhưng lâu dần, hai người ở cùng nhau, ngày nào cũng trong cùng một văn phòng, ngày nào cũng làm việc cùng nhau. Vậy anh ngày nào cũng với những bác sĩ trong bệnh viện, cũng ở cùng nhau suốt. Em có nói gì không? Đúng không? Anh ngày nào cũng với những người anh thường xuyên tiếp xúc. Khi ở cùng nhau mỗi ngày, em cũng thấy không thể nào không tiếp xúc được. Tính chất công việc của anh không có những mối quan hệ riêng tư với họ. Còn em là thư ký, chúng ta cũng không có quá nhiều mối quan hệ riêng tư, đều là chuyện công việc. Em mỗi ngày sau khi tan làm lại đi tiếp khách, cái đó có tính không? Đó có phải là thời gian làm việc không? Em lại dùng thời gian riêng của mình để đi tiếp lại ông ta. Dùng thời gian riêng để làm việc của công ty thì có vấn đề gì sao? Hay là dùng thời gian riêng để làm chuyện riêng tư? Thời gian riêng tư của em đương nhiên không nên dùng thời gian riêng của mình để xử lý chuyện công việc. Cho nên là, chính vì cái suy nghĩ này của anh, em đã mất đi 2 công việc rồi. Nếu như lại vì anh, đi theo suy nghĩ của anh nữa, thì cả đời này em đừng hòng làm được gì cả. Thư Phàm cho biết, khi bố mẹ anh giúp bạn gái tìm việc, vì tin tưởng vào bố mẹ, anh cũng không để mắt đến. Cuối cùng mới biết bạn gái lại làm thư ký cho sếp. Điều này khiến trong lòng anh rất khó chịu. Chân trước vừa mới giúp bạn gái thoát khỏi bầy sói, chân sau đã lại rơi vào hang cọp. Thật là có nỗi khổ mà không nói được. Sau đó, anh vẫn bắt bạn gái nghỉ việc. Theo quan điểm của Tiểu Lộc, tính chất công việc của cô là như vậy. Xã hội này luôn cần có người đi tiếp khách. Chỉ cần bản thân sống trong sạch là được. Nếu không, dù làm công việc gì, cũng có thể trở nên xấu đi. Bây giờ còn chưa kết hôn, bạn trai đã kiểm soát mình như vậy. Vậy sau khi kết hôn chẳng phải sẽ trói mình ở nhà sao? Tiểu Lộc càng nghĩ càng tức giận. Thế nhưng, Thư Phàm luôn có lý do của riêng mình. Lễ thất tịch năm ngoái, hai chúng tôi đã hẹn sẽ cùng nhau đón lễ thất tịch. Tan làm sẽ cùng đi ăn tối. Sau đó tôi còn mua cho cô ấy dây chuyền mua quà. Một ngày lễ thất tịch vốn dĩ rất vui vẻ, cô ấy lại nói với tôi là phải tăng ca. Tôi đã hơi không vui. Tôi nói tăng ca thì nhanh lên nhé. Rồi cô ấy cứ liên tục đến trễ. Khoảng hơn 8 giờ, tôi gọi điện cho cô ấy không nghe máy, cứ không nghe. Đến 9 giờ 15, tôi hoảng rồi. Tôi nghĩ sao vẫn chưa về nhỉ. Tôi cứ gọi điện cho cô ấy mãi. Tôi gọi hơn chục cuộc mà không nghe. Vậy nên anh chưa bao giờ hiểu cho em. Anh có biết không, em không nghe điện thoại. Làm sao anh hiểu em được? Điện thoại của em không thể lúc nào cũng nhìn chăm chăm vào nó được. Khi em đang nói chuyện công việc với người khác, em lại cứ chăm chú vào điện thoại nhắn tin cho anh. Anh thấy có hợp lý không? Vậy ít nhất trước khi không xem điện thoại, em cũng phải nói cho anh biết khoảng mấy giờ chứ. Anh đã nói với em, ít nhất em phải biết chứ. Chẳng phải đã nói với anh là tối nay em về muộn sao? Vậy khoảng mấy giờ? Em không thể cho anh 1 giờ chính xác được. Em không xác định được. 8 giờ tan làm. Thư Phàm nói với người dẫn chương trình, việc anh nghi ngờ công việc của bạn gái là có lý do. Vào đúng ngày lễ thất tịch, vốn dĩ anh và bạn gái đã hẹn tối cùng đi ăn. Kết quả bạn gái đột nhiên nói với anh, công ty đột xuất tăng ca, bắt cô ra ngoài tiếp khách. Mai đến nửa đêm, bạn gái mới say khướt được sếp đưa về. Lúc đó, trong lòng anh đã rất khó chịu. Theo anh thấy, người sếp đó có ý đồ xấu, mục đích không trong sáng. Thế nhưng, theo quan điểm của Tiểu Lộc, cô còn thấy mình không thể cùng bạn trai đón lễ thất tịch. Cô cũng rất áy náy. Sau đó, cô còn tặng quà bù cho bạn trai. Nhưng bạn trai chỉ vì chuyện này mà ép cô nghỉ việc. Điều này thật không thể hiểu nổi. Tiểu Lộc nói với người dẫn chương trình, tối hôm đó thực sự là cô đi cùng sếp gặp khách hàng quan trọng. Tuy có uống một chút rượu, nhưng cô luôn kiểm soát được liều lượng. Sau đó sếp đưa cô về, còn cố ý ngồi ở ghế phụ. Khi gặp bạn trai, sếp cũng giải thích, hy vọng bạn trai đừng hiểu lầm. Nhưng dù vậy, bạn trai vẫn không chịu bỏ qua. Điều này khiến cô rất suy sụp. Cái cảnh mà cô ấy vừa kể, người sếp của cô ấy có phải ngồi ở ghế phụ không? Ông ấy không ngồi cùng cô ấy. Sếp thì nên ngồi ở vị trí nào? Nên ngồi ở phía sau ghế phụ. Đây là quy tắc chung.
Nhưng sếp không ngồi ở vị trí đó, cô ấy ngồi ở hàng ghế sau. Sếp ngồi ở ghế phụ. Cô ấy ngồi ở vị trí mà sếp nên ngồi. Bạn mở cửa cho cô ấy xuống xe, đúng không? Điều này cho thấy người sếp này đang kiềm chế, thậm chí là đang né tránh, thậm chí là đang cố ý hy sinh. Để bạn không nghi ngờ, để cho cô ấy cảm giác an toàn, ông ấy đã chủ động ngồi ở ghế phụ. Ghế phụ là để ai ngồi? Ghế phụ, nói chung, là để thư ký ngồi, trợ lý ngồi, sếp ngồi ở phía sau. Đúng không? Bạn hãy nghĩ về cảnh đó. Nếu là tôi, giống như bạn, tôi sẽ không thoải mái. Nhưng khi tôi thấy sếp ngồi ở ghế phụ, tôi sẽ thêm một lần khoan dung và thấu hiểu cho sếp và cô ấy. Bạn nghĩ xem, chúng ta hãy bình tĩnh lại mà suy nghĩ. Bởi vì tại sao tôi cứ nhấn mạnh rằng bạn phải bình tĩnh lại? Bởi vì bạn không bình tĩnh thì cũng vô ích. Lúc này mà dùng sức bừa bãi, làm dữ, nói lời cay độc, nói những lời trút giận sẽ chỉ càng đẩy cô ấy ra xa hơn. Đó có phải là điều bạn muốn hôm nay không? Nghe những lời lý sự cùn của Thư Phàm, chuyên gia khách mời không thể nhịn được nữa. Ông gay gắt chỉ trích Thư Phàm không có chút tình ý nào, đến chuyện đơn giản như vậy cũng không nhìn ra, thiếu đi phong thái độ lượng của một người đàn ông. Ông chỉ trích rằng cách làm của anh chỉ làm giảm đi sự quyến rũ của bản thân và càng đẩy bạn gái ra xa hơn. Ông không thể hiểu tại sao Thư Phàm lại tự ti đến vậy. Trong mối quan hệ này, vị thế của hai người hoàn toàn không tương xứng. Ít nhất thì Tiểu Lộc không hề thể hiện sự tự ti, bị chuyên gia khách mời phê bình. Thư Phàm cũng đã thổ lộ nguồn gốc sự tự ti của mình. Lúc tôi quen cô ấy đã có bạn trai rồi. Chúng tôi quen nhau từ năm 2 đại học. Năm 3, họ có buổi biểu diễn báo cáo. Chúng tôi đã đến xem cô ấy biểu diễn. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, tôi đã thấy cô gái này rất xinh đẹp. Tôi đã rất thích. Nhưng cô ấy nói với tôi là đang có người yêu. Hình như lúc đó là một anh khóa trên năm 4. Cuối cùng, sau khi anh khóa trên đó tốt nghiệp, mối quan hệ của hai người họ cũng chấm dứt. Lúc đó tôi mới, anh là lốp dự phòng được lên ngôi, có thể nói như vậy. Thế nên anh mới. Giờ thì dễ hiểu rồi. Thế nên mới lo lắng như vậy. Có phải trước đây có rất nhiều người theo đuổi cô ấy ở trường không? Đúng vậy. Vậy nên cái cảm giác bất an này của bạn, thực ra không phải hôm nay mới có, mà đã có từ khi còn đi học. Vâng, bạn cảm thấy mình không xứng đáng. Có lẽ là vậy, bạn là người đã thừa cơ xen vào. Đúng vậy. Hóa ra khi còn học đại học, Tiểu Lộc đã rất nổi tiếng. Không chỉ học giỏi, mà còn xinh đẹp, nên xung quanh cô chưa bao giờ thiếu người theo đuổi. Còn Thư Phàm thì là sau khi Tiểu Lộc gặp trắc trở trong tình cảm, mới thừa cơ xen vào. Thế nên trong lòng Thư Phàm luôn có một cảm giác tự ti sâu sắc, cảm thấy mình chỉ là người ăn may. Nếu không thì với điều kiện của bạn gái, chắc chắn sẽ không để ý đến mình. Lần này bạn gái đi nước ngoài, trong lòng anh hoàn toàn không có chút tự tin nào, bởi vì ở nước ngoài, có một người từng theo đuổi bạn gái anh, không chỉ cao giáo đẹp trai, mà còn trẻ trung và giàu có. Khi họ còn học đại học, có phải có một sinh viên trao đổi không? Tên là gì nhỉ? Lee Ho Hyun. Có phải là sinh viên trao đổi người Hàn Quốc đó không? Đúng, có phải bạn thân của em cũng là nhờ anh ta mà làm trong ngành thời trang này không? Rồi đến Hàn Quốc lại quen một chàng trai khác, rồi lại ở bên người đó. Bạn thân em đến Hàn Quốc không liên quan gì đến anh ta cả, không liên quan gì đến người ta. Anh đừng có chuyện gì cũng lôi người ta vào. Lee Ho Hyun có phải đã theo đuổi em không? Đúng. Tại sao trước đây em chưa bao giờ nói với anh? Tại sao em phải đi làm ảnh hưởng đến tình cảm của hai chúng ta chứ? Em nói với anh những chuyện này anh có vui không? Vậy tại sao em lại lừa dối anh? Em lừa dối anh càng không vui. Em không lừa dối anh, chỉ là chuyện này em không nói cho anh biết thôi. Nhưng giữa em và anh ta cũng không xảy ra chuyện gì cả. Vậy anh hỏi em đến Hàn Quốc có gặp anh ta không? Bây giờ chúng em chỉ là bạn bè bình thường. Em có gặp anh ta không? Có. Hồi đầu năm, cô ấy cùng bạn thân đi Hàn Quốc chơi. Hai người đã chụp ảnh tự sướng cùng nhau đúng không? Anh đã thấy trong điện thoại của em còn có cả Lee Ho Hyun nữa. Đúng, em không hề muốn lừa dối anh. Phải, những chuyện này cho anh biết cũng không sao. Bây giờ chúng em chỉ là bạn bè bình thường thôi. Nếu em sang Hàn Quốc, bạn cũ gặp lại, đi ăn một bữa hay gì đó, em thấy cũng bình thường mà. Thư Phàm nói với người dẫn chương trình. Bạn gái anh có quen một người bạn nam ở Hàn Quốc. Người đó trước đây còn từng theo đuổi bạn gái anh. Đầu năm, bạn gái anh cùng bạn thân đi du lịch Hàn Quốc, cũng đã gặp mặt người đó, còn cùng nhau đi chơi, chụp ảnh tự sướng, trời rất vui vẻ. Thế nhưng những chuyện này bạn gái chưa bao giờ nói với anh. Nếu không phải tự anh nhìn thấy những tấm ảnh trong điện thoại của bạn gái, thì đến bây giờ anh vẫn còn bị lừa dối. Vì vậy, anh cảm thấy bạn gái và người kia đang có mối quan hệ mập mờ. Nếu để họ tiếp tục vun đắp tình cảm ở Hàn Quốc, đến lúc đó đâu anh sẽ xanh mướt mất.
Thế nhưng, theo quan điểm của Tiểu Lộc, bạn trai cô đang gây sự vô cớ. Nếu cô muốn ở bên người khác, thì đã chẳng đến lượt bạn trai cô. Người kia và cô chỉ là bạn bè bình thường, hiếm có một người quen ở nước ngoài, nên cô mới nghĩ đến việc nhờ người ta làm hướng dẫn viên du lịch. Ai ngờ, đến chỗ bạn trai lại trở thành mối quan hệ không rõ ràng. Ban ngày mình không làm chuyện khuất tất, nửa đêm không sợ mà gõ cửa. Hơn nữa em đã nói, hai chúng ta có thể cùng đi. Em cũng rất muốn anh cùng đi với em, nhưng anh không chịu. Ồ, không đi được, anh làm sao mà đi cùng em được? Anh có công việc của mình ở Trịnh Châu, mẹ anh cũng ở Trịnh Châu, gia đình anh đều ở Trịnh Châu. Anh làm sao mà đi Hàn Quốc cùng em được? Đúng vậy, tất cả mọi chuyện của anh đều liên quan đến bố mẹ. Vậy nên có lẽ em cũng không quan trọng đến thế. Anh cũng không hiểu, anh đi cùng em để làm gì? Em cũng tôn trọng anh mà. Anh có thể ở lại đây, hoàn thành công việc của anh. Vậy anh cũng có thể tôn trọng em, để em theo đuổi sự nghiệp của mình chứ. Anh tôn trọng em theo đuổi sự nghiệp của mình. Nhưng tại sao không thể là ở nhà chúng ta? Không thể là ở Hà Nam? Tại sao không thể ở đây? Vì em muốn ra ngoài xem thế giới. Em có ước mơ lớn hơn được không? Vậy sao? Ước mơ ở đây không thực hiện được sao? Cứ nhất định phải đi Hàn Quốc à? Đúng, hiện tại, đối với em là như vậy. Em muốn đi xem, đi học hỏi một chút. Tiểu Lộc nói với mọi người, cô thực sự rất trân trọng tình cảm giữa mình và bạn trai. Để giải quyết vấn đề yêu xa, cô cũng đã từng cố gắng thuyết phục bạn trai. Hai người cùng nhau sang Hàn Quốc. Thế nhưng, chưa kịp để cô nói xong, bạn trai đã một mực từ chối, còn đưa ra cả một đống lý do. Theo quan điểm của Tiểu Lộc, bạn trai chính là ích kỷ, luôn chỉ biết nghĩ cho bản thân. Vì bạn trai, cô đã nghỉ việc 2 lần. Bây giờ để bạn trai vì cô nghỉ việc 1 lần. Bạn trai sống chết không đồng ý. Điều này thực sự khiến cô thất vọng. Nhưng cô vẫn tôn trọng lựa chọn của bạn trai. Tuy nhiên, bạn trai cũng nên tôn trọng quyết định của mình. Sự tiêu chuẩn kép này khiến Tiểu Lộc thực sự không thể chịu đựng được. Thấy bạn gái đã quyết tâm đi Hàn Quốc, Thư Phàm đã đưa ra lời khẩn cầu cuối cùng với bạn gái. Anh chỉ hy vọng đây là lần cuối cùng. Bây giờ anh cũng thấy rằng trước đấy bắt em nghỉ việc 2 lần. Thực sự là anh đã sai. Thực sự, anh rất xin lỗi. Bao gồm cả những lần cãi vã với em. Những cơn nóng giận của anh, thực sự là anh đã quá trẻ con. Nhưng lần này quan trọng lắm. Em định đi Hàn Quốc 1 năm. Lần này quan trọng lắm. Em ở lại đi, chỉ lần cuối này thôi. Lần nào anh cũng nói như vậy. Mỗi lần. Em đã vì anh mà từ bỏ 2 công việc. Em đã hơn 20 tuổi rồi. Em đã 25 tuổi rồi. Anh còn muốn em đợi đến bao giờ nữa? Đợi đến khi em 40 tuổi, 50 tuổi rồi mới ra ngoài phấn đấu sao? Không phải, bởi vì chúng ta sắp kết hôn rồi. Nó khác nhau hoàn toàn. Em có hiểu không? Chúng ta sắp kết hôn rồi, em lại đòi đi Hàn Quốc. Anh xin em, chỉ lần cuối này thôi. Vậy em có thể hy vọng anh cũng thấu hiểu cho em lần này không? Chỉ thấu hiểu cho em lần này thôi, được không? Em chỉ muốn đi thử 1 lần, thử thực hiện ước mơ của mình. Thư Phàm khẩn cầu bạn gái đáp ứng yêu cầu của mình và hứa rằng đây là lần cuối cùng. Tiểu Lộc lại ngược lại khẩn cầu bạn trai hãy thành toàn cho cô lần duy nhất này. Hai người gây áp lực cho nhau, không ai chịu lùi bước. Vậy với tình huống như thế này, các bạn đang xem trước màn hình có gợi ý gì không? Thư Phàm và Tiểu Lộc rồi sẽ đi về đâu? Xin mời các bạn để lại ý kiến của mình ở phần bình luận để cùng thảo luận. Nếu thấy video hay, các bạn hãy cho mình xin một like và một đăng ký nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.